Chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một combo móc khóa lấy cảm hứng từ quả bóng và chiếc áo cầu thủ bóng rổ. Nó thật sự rất dễ thương và đặc biệt là chỉ sử dụng những mũi móc cơ bản thôi, cho nên dù bạn là người mới cũng có thể làm được. Vì thế đừng bỏ qua video tuyệt vời này nha. Giờ thì chúng ta bắt đầu thôi. Nếu bạn cảm thấy những gì mình chia sẻ trong video này thực sự hữu ích với bạn thì hãy nhấn nút thanh bên dưới nha. Sự ủng hộ của bạn dù rất nhỏ thôi nhưng lại là động lực rất lớn để mình có thể tiếp tục duy trì kênh và dành nhiều thời gian tâm huyết để mà mang đến cho bạn nhiều hướng dẫn dễ thương và chất lượng hơn nữa. Cảm ơn bạn vì đã ở đây, đã xem đến video đến cuối và đồng hành cùng mình trên hành trình móc len này. Thật lòng biết ơn các bạn rất nhiều. Mình sẽ sử dụng kim móc có kích thước là 2.0mm để móc chiếc áo. Trước tiên mình sẽ tạo một dây bính với 12 mũi bính. Một, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sau khi có được dây bính với 12 mũi bính, mình sẽ quay lại cái mũi đầu tiên này để móc một mũi dời. Lúc này mình sẽ lên một bính và ở chân lên bính này mình móc vào đây là một mũi đơn. Chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi đơn. Chân tiếp theo mình móc một mũi đơn nữa. Sau khi móc được 3 mũi đơn, qua chân tiếp theo mình sẽ móc 3 mũi đơn chung một chân. 1, 2, 3. Chúng ta tiếp tục qua chân móc tiếp theo, móc một mũi đơn. Chân móc kế bên mình sẽ móc 3 mũi đơn vào một chân. Chúng ta sẽ móc mỗi chân móc một mũi đơn và móc lần lượt 3 mũi đơn. 1, 2, 3. Sau đó qua chân móc tiếp theo mình sẽ móc 3 mũi đơn vào một chân. Tiếp tục qua chân móc kế bên mình sẽ móc một mũi đơn. Qua chân móc tiếp theo mình sẽ móc 3 mũi đơn vào một chân. Sau đó mình sẽ móc mũi dời vào mũi đơn đầu tiên này để kết hàng. Hàng móc thứ hai mình sẽ lên một bính. Sau này mỗi lần lên hàng mình sẽ lên một bính như thế này, vì thế mình sẽ không nhắc lại nha. Ở chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Ba chân móc tiếp theo mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn. Đến phần góc này móc vào đây 3 mũi đơn chung chân. Tiếp tục mỗi chân móc một mũi đơn, móc 3 mũi đơn. Đến phần góc này mình móc 3 mũi đơn chung chân. Sau đó sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn và móc 5 mũi đơn. 1, 2, 3, 4, 5. Đến phần góc móc 3 mũi đơn chung chân. Tiếp tục mỗi chân móc là một mũi đơn, móc 3 mũi đơn. 1, 2, 3. Đến phần góc móc 3 mũi đơn chung chân.
Còn lại chân móc cuối cùng này mình móc vào đây một mũi đơn. Sau đó mình sẽ móc qua đây một mũi dời để kết hàng. Khi kết thúc hàng móc thứ hai này mình sẽ có 28 chân mũi. Hàng thứ ba, mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn và móc 6 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6. Lúc này mình sẽ móc lên 2 mũi bính và gấp cái phần này lại qua cái phần góc bên đây. Mình sẽ nối với phần góc bên đây bằng một mũi đơn. Chúng ta tiếp tục mỗi chân móc là một mũi đơn, mình sẽ móc tiếp 8 mũi đơn nữa. 1 2 3 4 5 6 7 8. Lúc này mình móc lên 2 mũi bính và nối với phần góc bên đây. Nối với bên đây bằng một mũi đơn. Chúng ta tiếp tục móc còn 2 mũi đơn, còn 2 mũi này mình sẽ móc vào đây 2 mũi đơn. Móc dời để kết hàng. Hàng móc thứ tư, mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn. Đến đoạn có 2 mũi bính này mình cũng móc vào đây 2 mũi đơn. Chúng ta sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn cho đến hết hàng. Thì khi kết thúc hàng móc thứ tư mình sẽ có 22 chân mũi. Từ hàng thứ 5 cho đến hàng thứ 13 thì mình sẽ lặp lại cách móc giống như hàng thứ tư. Nghĩa là mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn và chúng ta cứ móc như vậy cho đến hàng thứ 13. Thì đến đây kết thúc hàng thứ 13 mình sẽ móc một mũi dời để kết hàng. Sau đó mình kéo len ra một đoạn và mình sẽ cắt len. Từ điểm mình cắt len này mình sẽ tiếp tục móc hàng thứ 14. Mình sẽ sử dụng len màu trắng này để nối vào. Và ở mỗi chân móc mình cũng móc một mũi đơn. Chú ý kẹp luôn đoạn len thừa vào. Sau khi móc xong hàng móc thứ 14 này mình sẽ cắt len và mình giấu đi đoạn len thừa đi. Ở phần tay áo, cổ áo thì mình sẽ nối len vào và mình móc viền như thế này bằng các mũi dời. Mình sẽ đưa kim vào một điểm bất kỳ, kéo len màu trắng vào. Và chúng ta sẽ móc mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi dời. Với đoạn dây trang trí như thế này thì mình có thể móc một cái đoạn dây bính dài 6 mũi bính. Rồi mình sẽ ướm thử vào đây. Nếu nó đã đạt được cái độ dài mình mong muốn rồi thì mình dừng lại.
Mình sẽ dùng kim để đưa cái đoạn len này vào đây, sau đó là mọi người sẽ dán keo vào. Sau khi móc xong đoạn dây bính rồi, mình sẽ dùng kim để đưa cái đoạn dây bính này vào vị trí như thế này. Sau đó mình sẽ dùng keo để dán nó lại. Sau đó mình có thể móc một cái số nào mà mình thích thì mình móc một cái đoạn dây bính, sau đó mình tạo hình được dãy số đó, rồi mình sẽ dán keo vào. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong chiếc áo. Với quả bóng thì mình sẽ sử dụng kim móc 2.5mm và loại len có kích thước là 2.0mm để móc. Trước hết chúng ta sẽ tạo vòng tròn mã thuật. Sau đó móc vào vòng tròn mã thuật này 6 mũi đơn. 1 2 3 4 5 và 6. Lúc này mình sẽ rút sợi dây để thu nhỏ vòng tròn lại. Và mình móc một mũi dời vào mũi đơn đầu tiên này để kết hàng. Như vậy chúng ta đã móc xong hàng móc thứ nhất. Hàng móc thứ hai mình sẽ lên một bính để bắt đầu. Ở chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây 2 mũi đơn chung chân, hay mình còn gọi nó là mũi tăng. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi tăng. Và cứ như vậy mình sẽ lặp lại mỗi chân móc là mũi tăng cho đến hết hàng. Thì khi kết thúc hàng móc thứ hai mình sẽ có 12 chân mũi. Hàng móc thứ ba, ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi tăng. Từ đây mình sẽ lặp lại cái cụm móc gồm một mũi đơn, một mũi tăng, mình sẽ lặp lại cho đến hết hàng. Khi kết thúc hàng móc thứ ba mình sẽ có 18 chân mũi. Hàng móc thứ tư, ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi tăng. Ở chân móc kế bên mình sẽ móc một mũi đơn. Và từ đây chúng ta sẽ lặp lại cụm móc bao gồm một mũi đơn, một mũi tăng, một mũi đơn. Chúng ta sẽ lặp lại cái cụm này cho đến hết hàng. Khi kết thúc hàng móc thứ tư mình sẽ có 24 chân mũi. Hàng móc thứ năm, ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Ở hàng móc này mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn cho đến hết hàng. Từ hàng thứ 6 đến hàng thứ 8 thì mình sẽ móc tương tự như hàng thứ 5. Mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn cho đến hết hàng. Và khi kết thúc hàng thứ 8 chúng ta sẽ móc mũi dời để kết hàng. Hàng móc thứ 9, ở chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Tiếp theo mình sẽ thực hiện mũi móc giảm. Sau khi thực hiện mũi móc giảm mình sẽ móc qua chân móc tiếp theo, mình móc một mũi đơn. Lúc này mình sẽ lặp lại cụm móc bao gồm một mũi đơn, một mũi giảm và một mũi đơn. Mình sẽ lặp lại cho đến hết hàng.
Hàng móc thứ 10, dấu móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Tiếp theo mình sẽ thực hiện mũi giảm. Lúc này mình sẽ lặp lại cụm móc một mũi đơn, một mũi giảm và mình sẽ lặp lại cho đến hết hàng. Để khi kết thúc hàng móc thứ 10 này mình sẽ có được là 12 chân mũi. Khi kết thúc hàng móc này mình sẽ nhét vào đây một ít gòn. Hàng móc thứ 11 mình sẽ tiến hành giảm mũi hoàn toàn. Mình sẽ móc được 6 mũi giảm. Sau khi móc xong mình sẽ tiến hành cắt len và giấu đi những đoạn len thừa này. Như vậy là chúng ta đã cùng nhau móc xong mẫu áo thể thao cùng với vỏ bóng. Cảm ơn các bạn đã xem hết video và cùng mình móc len ngày hôm nay. Chúc các bạn móc len vui vẻ và hẹn gặp lại các bạn trong những video sắp tới. Chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn.